Ruồi đấu với muỗi, con nào sẽ thắng? Ruồi thuộc bộ Diptera, một nhóm côn trùng lớn và đa dạng được đặc trưng bởi việc chỉ có một cặp cánh hoạt động, do đó tên gọi Diptera có nghĩa là hai cánh. Ruồi bao gồm các loài khác nhau như ruồi nhà, ruồi giấm và ruồi trâu. Muỗi mặt khác cũng thuộc lớp Insecta, nhưng chúng được phân loại trong họ Culicidae. Muỗi là một loài ruồi cụ thể thuộc bộ Diptera, nhưng chúng được phân biệt với các loài ruồi khác bởi một số đặc điểm, bao gồm chiếc vòi dài, tức cơ quan hút máu, được sử dụng để xâm nhập và hút máu. Vì vậy, trong khi cả ruồi và muỗi đều là côn trùng, chúng thuộc về các nhóm phân loại khác nhau trong lớp Insecta. 1. Con nào to hơn? Nhìn chung, muỗi thường nhỏ hơn ruồi. Muỗi thường có kích thước dao động từ 3 đến 6 mm, trong khi ruồi có thể có kích thước khác nhau tùy thuộc vào loài. Một số loài ruồi như ruồi nhà phổ biến có thể có kích thước tương tự như muỗi, trong khi những loài khác như ruồi trâu hoặc một số loài ruồi khác có thể lớn hơn nhiều. Tuy nhiên, trung bình, ruồi thường lớn hơn muỗi. Loài muỗi lớn nhất thế giới. Loài muỗi voi Úc được cho là giữ danh hiệu loài muỗi lớn nhất thế giới, với muỗi trưởng thành đạt chiều dài hơn 3,3 cm. Loài này chủ yếu được tìm thấy ở Úc. Loài ruồi lớn nhất thế giới. Loài ruồi lớn nhất thế giới thường được coi là ruồi Tachynic khổng lồ, được biết đến với tên khoa học là Gauromidas heros. Nó là loài bản địa của Nam và Trung Mỹ. Loài ruồi này có thể có sải cánh lên đến 10 cm, khiến nó trở thành một trong những loài ruồi lớn nhất về kích thước. Những con ruồi này nổi tiếng với kích thước ấn tượng và thường bị nhầm lẫn với các con ong hoặc ong bắp cày do hình dáng của chúng. Các bạn có thể đặt mua áo Godzilla hoặc khủng long tại trang áo-godzilla.com để ủng hộ mình. Hình ảnh được in vào áo bằng công nghệ in chuyển nhiệt đem lại chất lượng cao nhất. 2. Con nào thông minh hơn? Trong việc so sánh về trí tuệ, việc so sánh trực tiếp giữa ruồi và muỗi là khó khăn vì cả hai đều là loài côn trùng có hệ thống thần kinh tương đối đơn giản. Tuy nhiên, một số nghiên cứu cho thấy ruồi có thể thể hiện các hành vi và khả năng nhận thức phức tạp hơn so với muỗi. Ruồi, đặc biệt là ruồi giấm, đã được nghiên cứu rộng rãi trong lĩnh vực thần kinh học do các hành vi tương đối phức tạp và khả năng học của chúng. Chúng đã được sử dụng như là các cơ thể mẫu trong các nghiên cứu về trí nhớ, ra quyết định và thậm chí là tương tác xã hội. Muỗi, mặt khác, chủ yếu được biết đến với khả năng tìm kiếm vật chủ để hút máu và vai trò của chúng như các vật chủ trung gian gây bệnh. Mặc dù chúng thể hiện các hành vi như tìm kiếm vật chủ thích hợp và di chuyển qua những khoảng cách xa bằng cách sử dụng các tín hiệu cảm giác, khả năng nhận thức của chúng thường được coi là hạn chế hơn so với ruồi. Tóm lại, trong khi cả ruồi và muỗi đều có các hành vi và sự thích ứng riêng của mình, thì ruồi có thể thể hiện khả năng nhận thức phức tạp hơn một chút dựa trên hiểu biết của khoa học hiện tại. 3. Con nào bay nhanh hơn? Ruồi thường bay nhanh hơn muỗi. Tuy nhiên, tốc độ trung bình của ruồi và muỗi có thể thay đổi tùy thuộc vào các yếu tố như loài, điều kiện môi trường và mục đích bay. Ruồi nhà đã được ghi lại bay với tốc độ lên đến khoảng 7,2 km mỗi giờ. Ruồi giấm thường nổi tiếng với sự linh hoạt của chúng và cũng có thể bay với tốc độ tương tự. Ngược lại, muỗi thường bay với tốc độ chậm hơn so với ruồi. Tốc độ bay trung bình của chúng dao động từ 1,6 đến 2,4 km mỗi giờ. Tốc độ chậm hơn này là do cấu trúc nhỏ gọn và đặc điểm bay được tối ưu hóa cho việc điều hướng trong khoảng cách ngắn hơn là tốc độ duy trì. Tuy nhiên, muỗi đập cánh nhanh hơn ruồi. Ruồi nhà đập cánh 200 lần mỗi giây, còn muỗi là khoảng 600 lần mỗi giây. Và các loài muỗi vằn càng nhỏ thì có tốc độ đập cánh càng cao, cao nhất là khoảng 1.000 lần mỗi giây. 4. Con nào nguy hiểm hơn? Trong việc nguy hiểm đối với con người, muỗi thường được coi là nguy hiểm hơn so với ruồi. Dưới đây là một số lý do. 1. Truyền bệnh. Muỗi được biết đến vì truyền nhiều loại bệnh cho con người thông qua cú đốt của chúng. Một số bệnh nguy hiểm được truyền bởi muỗi bao gồm sốt rét, sốt xuất huyết dengue, virus Zika, virus West Nile và bệnh chikungunya. Những bệnh này có thể gây ra hậu quả sức khỏe nghiêm trọng và gây ra hàng triệu trường hợp bệnh và tử vong trên toàn thế giới mỗi năm. 2 là về vấn đề hút máu. Các loài muỗi cái cần máu để phát triển trứng của mình và chúng thường hút máu từ con người và các loài động vật khác. Mặc dù không phải tất cả các loài muỗi hút máu người, nhưng những con mà hút máu có thể gây ra kích ứng, phản ứng dị ứng và truyền bệnh thông qua cú đốt của chúng. 3 là ảnh hưởng toàn cầu. Các bệnh truyền bởi muỗi có ảnh hưởng to lớn toàn cầu, đặc biệt là ở các vùng có khí hậu ấm nóng, nơi muỗi phát triển mạnh. Những bệnh này có thể ảnh hưởng đến dân số, kinh tế và hệ thống y tế công cộng, gây ra gánh nặng xã hội và kinh tế đáng kể.
Mặt khác, mặc dù một số loài ruồi có thể là loài gây phiền toái và có thể truyền một số bệnh gián tiếp, chúng nói chung không được gắn liền với việc truyền bệnh cho con người như muỗi. Mặc dù vậy, ruồi CC được xem là loài ruồi nguy hiểm nhất hành tinh, là một loài ruồi thuộc vùng nhiệt đới châu Phi. Sau khi bị loài ruồi này đốt, người bệnh sẽ lâm vào trạng thái rối loạn giấc ngủ, lú lẫn, hôn mê rồi tử vong nếu không được chữa trị kịp thời. Sinh vật nhỏ bé này chính là thủ phạm gieo rắc cái chết cho 50.000 đến 500.000 người và 3 triệu gia súc mỗi năm. Tóm lại, muỗi đe dọa sức khỏe con người nhiều hơn do vai trò của chúng là vật chủ gây bệnh nghiêm trọng và lan rộng. 5. Con nào sống thọ hơn? Nhìn chung, muỗi thường có tuổi thọ ngắn hơn so với ruồi. Tuổi thọ của cả ruồi và muỗi có thể thay đổi tùy thuộc vào các yếu tố như loài, điều kiện môi trường và sự có sẵn của nguồn thức ăn. Ví dụ, ruồi nhà thường sống khoảng 15 đến 25 ngày dưới điều kiện lý tưởng. Tuy nhiên, một số loài ruồi như ruồi giấm thường có tuổi thọ ngắn hơn với thời gian sống chỉ trong vài tuần. Ngược lại, muỗi thường có tuổi thọ ngắn hơn khi đến giai đoạn trưởng thành, thường kéo dài từ vài ngày đến vài tuần. Một lần nữa tùy thuộc vào các yếu tố như loài và điều kiện môi trường. Các thể muỗi cái cần máu để đẻ trứng, có thể sống lâu hơn một chút so với các con đực. Tổng thể, trong khi có thể có sự biến động trong cùng một loài, nhưng muỗi thường có tuổi thọ ngắn hơn so với ruồi. 6. Con nào sạch sẽ hơn? Khi so sánh sự sạch sẽ giữa ruồi và muỗi, cần xem xét các khía cạnh khác nhau. Thứ nhất là thói quen ăn uống. Ruồi thường được coi là ít sạch sẽ hơn do thói quen ăn uống của chúng. Chúng thường ăn các chất hữu cơ phân hủy, rác và phân động vật, có thể mang theo vi khuẩn và các loại ký sinh trùng khác. Khi chúng đậu lên các bề mặt hoặc thức ăn, chúng có thể truyền các chất ô nhiễm này, tiềm ẩn nguy cơ gây bệnh hay ô nhiễm thực phẩm. 2 là nơi sinh sản. Muỗi, đặc biệt là một số loài như muỗi vằn và anophen, đẻ trứng trong các nguồn nước đứng yên. Các nơi sinh sản này có thể bị ô nhiễm bởi chất hữu cơ và chất ô nhiễm, góp phần vào sự lan truyền của các bệnh tật. Tuy nhiên, muỗi không tiếp xúc trực tiếp với chất bẩn như ruồi. 3 là hút máu. Các con muỗi cái cần máu để đẻ trứng và thường tìm kiếm các vật chủ để thực hiện mục đích này. Mặc dù hành vi này có thể truyền bệnh từ một vật chủ sang vật chủ khác, nhưng muỗi không tự mang hoặc lan truyền chất bẩn như ruồi. Tóm lại, trong khi cả ruồi và muỗi đều có thể góp phần vào sự lan truyền của các bệnh tật, ruồi thường được coi là sống bẩn hơn do thói quen ăn uống của chúng và khả năng truyền các chất ô nhiễm từ môi trường không sạch tới các bề mặt hoặc thức ăn. 7. Con nào có số lượng nhiều hơn? Nói về độ đông đảo, muỗi thường phổ biến hơn so với ruồi. Muỗi cũng thuộc bộ Diptera hai cánh như ruồi, nhưng muỗi chiếm một phần đáng kể của bộ này. Có hàng ngàn loài muỗi trên toàn thế giới và chúng sống trong các môi trường đa dạng từ rừng nhiệt đới đến các khu vực đô thị. Muỗi sinh sản mạnh mẽ với các con cái để hàng trăm quả trứng mỗi lần trong các nguồn nước phù hợp. Khả năng sinh sản nhanh chóng và thích ứng với môi trường đa dạng giúp chúng phân bố rộng rãi và có số lượng dân số cao. Ruồi ở phía đối diện cũng tồn tại trong số lượng lớn và nhiều loài, nhưng chúng có thể không phổ biến như muỗi trong một số môi trường nhất định. Ruồi có thể được tìm thấy trong các môi trường đa dạng, bao gồm cả các khu vực đô thị, ruộng đất nông nghiệp và hệ sinh thái tự nhiên. Tóm lại, trong khi cả ruồi và muỗi đều tồn tại với số lượng đáng kể, muỗi thường có dân số lớn hơn do khả năng sinh sản mạnh mẽ và khả năng thích ứng với các môi trường đa dạng. Tổng kết, ruồi giành chiến thắng trận chiến hôm nay vì thắng 4 trên 7 hạng mục, còn muỗi cũng không quá lép vế khi thắng 3 hạng mục. Video có phần dí dỏm này hôm nay sẽ dừng lại tại đây. Rất có thể mình sẽ tiếp tục làm những clip so sánh động vật trong thời gian tới. Các bạn hãy bấm đăng ký để không bỏ lỡ chúng nhé. Xin chào tạm biệt.